then you have to rinse it out. Because when you rinse it, you'll get rid of some of the sour. You rinse it 3 times because then it will get the sour out of the vegetable. Mấy gì? Mấy lại đi. Cái này nó mềm. Nè, thấy thịt không? Thịt phải sắc nhuyễn. Cái này là của hồi đó bà cố dạy mẹ chứ mẹ không có. Nè. Con đi mua một cái này thôi, ăn cả ngày. Cắt nhỏ vậy? Không cắt nhỏ thì sao? Này củ tỏi. So we added some honey or some sugar and some fish sauce. And now we're putting everything all together. Đổ nữa. Đổ nữa. Xong rồi không? Ok. Chút nữa đi, chút nữa. Rồi. Phải nấu bao lâu vậy? 2 tiếng? Không tới. 1 tiếng? Không tới, tùy theo. Con hiểu không? 15 phút? Thịt nó chết chín rồi mà mẹ cần thử cái đó hả? Thịt chín rồi nha. Không. YouTube không? Không. Tại vì mẹ không có bạn của mẹ nó làm tùm lum tà hết trơn trời, mà nó có tiền nhiều hay con? Hả? Yes. You thiếp á? You thiếp á? With the ginger and garlic and the white sugar. Cái này tại vì không có, tại vì cái này là mẹ. Some oil with the brown sugar. How much oil? How much brown sugar? Mẹ làm không có cái gì ấy hết. You're gonna be on YouTube, Mom. Cái này biết sao không? Cái này là làm khao lo. Maggi